bài hát Nguyện danh Chúa luôn được tôn cao. Xin mời các bạn cùng theo dõi nhé. Lời đầu tiên, lạy Cha Thánh con xin dâng lên. Chúng ta sẽ làm động tác bên trái trước. 1 2 3 4. Sau đó tay phải mình đánh và chân trái đưa vào bên phải. 5 6 7 8. Tiếp theo mình đang ở tư thế này, mình sẽ tiếp tục động tác đó nhưng mà ngược hướng lại. 2 2 3 4 5 6 7 8. Chúng ta lặp lại hai lần, hai động tác như vừa rồi. Chúng ta sẽ xong phần phiên khúc. Bắt đầu đoạn điệp khúc, chúng ta sẽ đưa tay phải lên và nhảy bằng chân trái. Chúa đã đến thế gian tìm con để dắt đưa con nơi cây gỗ. Chúa đã chịu thay, chết thay cho con. Câu tiếp theo, nơi hang tối Chúa đã phục sinh, vinh quang Chúa thăng thiên quyền oai, nguyện danh Chúa luôn được tôn cao. Bởi vậy khi muốn các bạn cố gắng thể hiện biểu cảm vui mừng trên khuôn mặt của mình nhé.